Trong Bi Rồng, ai là nhân vật không tiết lộ sức mạnh nhưng thật sự rất mạnh? Đó là ông áo đen này nè. Hãy nghĩ mà xem, có người bình thường nào trải qua bao nhiêu trận chiến kinh thiên động địa, gạch đá bay như mưa, sàn đấu nổ như bắp rang bơ, đối mặt ma vương, người ngoài hành tinh khủng bố toàn cầu, mà vẫn sống sót đến cuối chuyện không một vết xước không? Ổng vừa là phát thanh viên giới thiệu các võ sĩ, tường thuật và bình luận diễn biến trận đấu, vừa là trọng tài đưa ra các phán quyết, tuyên bố người chiến thắng và đảm bảo các quy tắc của giải đấu được tuân thủ. Cũng bởi vừa là phát thanh viên, vừa là trọng tài, nên tôi thích gọi ổng là phát tài hơn. Ông phát tài thật sự đã giấu kín năng lực của mình. Dù trong đại hội người ta có chưởng bay cả sàn đấu, bắn vỡ cả mặt trăng, ông vẫn ở đó với cặp kính râm và cái mic quen thuộc, tường thuật không sót một diễn biến nào. Các bạn nghĩ đó là may mắn ư? Không, ông ta rõ ràng sở hữu một bộ skill thượng thừa, một vô danh thần tăng của Bi Rồng. Để lý giải vì sao ông này lại có năng lực đến vậy, ta cần trở ngược lại quá khứ cách đây mấy trăm năm. Đó là khi Mutato lão sư, hay trong mấy bản dịch cũ là Thái đấu tổ sư á, thầy của Quy lão Roshi vẫn còn đang tu luyện. Người đồng tu với ông chính là Thanh Vân đại sư. Tuy không giỏi về quyền cước, nhưng sở hữu khả năng nhanh nhẹn hiếm ai có, sức chịu đựng bậc thầy, nội công thâm hậu và đặc biệt là tránh né cực giỏi. Lúc Mutato lập võ phái của mình thì Thanh Vân đại sư cũng lập nên Học viện truyền thanh vô cực, tiền thân của phái Micro đạo mà sau này cái ông trọng tài là đệ tử chân truyền. Phái này không có nhiều đệ tử vì người ta chê, trong khi các phái khác dạy Kameyoko, Thái Dương Hạ San thì phái này chỉ dạy có 3 thứ trọng điểm thôi. Một là Đằng Vân Tháo Tẩu, kỹ năng chạy và né đòn ở tốc độ ánh sáng. Hai là Kim Cương Bất Hoại Niệm, rèn luyện tinh thần để mặt không biến sắc dù bom nổ bên tai. Ba là Sư Tử Hống Khẩu Thuật, luyện giọng nói có nội lực, nói nhanh hơn tốc độ ra đòn của đối thủ và phải luôn kìm hãm ki để không gây ra áp lực cho khán giả. Câu châm ngôn của tổ sư Thanh Vân lưu truyền cho phái Micro đạo: người ta có thể không nhớ đến kẻ đánh thua, nhưng ai cũng nhớ tới giọng của người kể chuyện. Và ông trọng tài đã luôn ghi nhớ lời dạy của tổ sư trong suốt đời làm việc của mình. Bạn hỏi tôi nguồn của mới trên nó đâu ra hả? Just me bro. Nhưng tin tôi đi, Akira tiên sinh dưới suối vàng cũng sẽ đồng ý phần nào thôi. Vì phải có một cái xuất xứ cỡ đó thì mới sống sót được dai đến vậy trong cái bộ truyện này. Akira tiên sinh thật sự đã tạo nên một nhân vật thú vị, một phương án dự phòng vững chắc cho thế giới truyện của mình. Người đọc sẽ luôn trải nghiệm được cảm giác an toàn xuyên suốt chuyện. Vì chúng ta biết rằng, kể cả khi trái đất tuyệt vọng nhất, kể cả khi đám anh hùng nhà Sunoku bế tắc nhất, vẫn có một cao thủ võ lâm có thể sẵn sàng lên đồ và đi giải cứu thế giới bất kỳ lúc nào. Hả? Bạn vẫn cho rằng tôi đang tân bốc ông phát tài quá hả? Ok, hãy quay lại kỳ đại hội võ thuật thứ 21, lúc mà Quy lão cải trang thành Jackie Chun đi. Khi võ sĩ Ơ tung ra tuyệt chiêu hôi nách chỉ trong 1/1000 giây, ông phát tài đã kịp trang bị mặt nạ phòng độc. Điều này cho thấy một tầm nhìn xa trông rộng và tốc độ tay chân mà Krillin cũng phải gọi bằng cụ. Nếu ổng là người bình thường, hẳn cũng không thể đọc kịp diễn biến của trận đấu. Cả hai lại lao vào nhau. Jackie Chun tung ra phong thần cước, một hư chiêu, mục tiêu thật sự là cú thiết trụ kích nhắm vào Thái Dương. Goku ngã người theo thế thiết bản kiều, né đòn trong ngang tấc, nhưng Chun đã ở trên không, tung ra cú gót chân Leo giáng chí mạng. Jackie Chun sử dụng bát quái liên hoàn chưởng, khóa đường di chuyển của Goku, nhưng cậu bé không hề nao núng. Cậu dùng thạch hầu phá trận, một cú lộn người phi thân xuyên qua vòng vây chưởng lực, vẫn bất phân thắng bại. Thật không thể tin nổi. Ông này còn có một sự bình tĩnh đáng kinh ngạc. Khi Sonoku hóa khỉ, ai cũng la ó bàng hoàng. Thì phải rồi, không phải lúc nào bạn cũng gặp một con khỉ đột, và chắc chắn là phải tu mấy kiếp mới gặp được một người hóa khỉ đột. Vậy mà ông vẫn rất là bình tĩnh và tiếp tục tường thuật trận đấu. Hẳn là ông đã phải trải qua khóa huấn luyện vô ngã chi cảnh, giữ con người đạt đến trạng thái vô ngã, nơi cái tôi không còn chi phối, cho phép bản thân đối mặt với mọi thứ một cách điềm tĩnh và khách quan. Tôi vẫn tin là khi đó ông đã nói: quá hải hùng thưa quý bạn và các vị, Sonoku đã hóa khỉ khổng lồ sau khi nhìn thấy trăng tròn. Anh đang đập đá liên tù tì. Với tôi lúc này thì có một bài hát rất phù hợp luôn. Ánh trăng sáng ngời có Son Goku, hóa khỉ to đùng, sông đập lung tung. Ở kỳ đại hội với Thiên Sinh Hăng, ngay lần đầu gặp lại Sonoku, ông phát tài khiến tôi yêu mến ngay vì đã hỏi Son là trước khi đánh có muốn ăn đã đời như năm ngoái không? Phải nói là ngoài sự chuyên nghiệp, hết mình vì công việc, ông còn là một người rất thấu hiểu người khác và cực kỳ rộng lượng. Rồi vào trận đấu, khi mà Thiên Sinh Hăng tung Thái Dương Hạ San, ông này lập tức chơi hẳn chiêu kính đen hạ màn. Với cặp kính râm dày cộp, dù tất cả đều không còn thấy gì hết, vẫn mỗi ổng nhìn rõ tường tận mọi diễn biến trận đấu. Lúc Thiên chơi pháo thần công, đục thủng sân đấu, toàn bộ võ đài, cái sân khấu mà ban tổ chức đã tốn bao nhiêu tiền của để xây dựng, bốc hơi trong chớp mắt. Một cái hố khổng lồ, sâu hoắm hiện ra thế chỗ. Đây là một đòn tấn công hủy diệt trên diện rộng. Vậy mà ông phát tài vẫn đứng y nguyên trong khu vực thi đấu, không hề nhúc nhích, không hề bỏ chạy, vẫn mái tóc chải chuốt, không một hạt bụi, không một vết xước. Điều này chỉ có thể lý giải bằng một khả năng: ổng sở hữu một loại khí trường bất xâm thụ động, một loại aura phòng ngự vô hình và tuyệt đối, tự động kích hoạt khi có nguy hiểm. Lớp phòng ngự này mạnh đến mức mà một đòn kinh khủng như vậy đối với ổng cũng chỉ như một con gió thoáng qua.
Nếu lý thuyết về sức phòng ngự của ông trọng tài chưa đủ thuyết phục, bạn sẽ cần chú ý khi mà thằng đệ tử của Piccolo hạ sát Krillin. Ông trọng tài cũng có mặt ở đó, nhưng chỉ bị say sẩm nhẹ thôi. Còn Krillin thì đăng xuất ngay lập tức, bắt đầu cho chuỗi hao tổn điều ước hồi sinh nhất lịch sử Bi Rồng. Thế mới thấy, dù chuyện gì xảy ra, ông phát tài vẫn ở đó. Đến kỳ đại hội mà Piccolo con bộc lộ thân phận ma vương, phá tan hoang võ đài, khán giả chạy toán loạn do ông vỡ tổ. Nhưng giữa đống đổ nát, ở bên cạnh nhóm bạn của Son Goku vẫn có một bóng hình đứng vững. Chính là ông phát tài ở lại, không phải vì liều, mà vì lời dạy của tổ sư vẫn văng vẳng bên tai. Một mình ổng, giữa trận chiến tận thế, vẫn cất cao giọng bình luận, một sự chuyên nghiệp và yêu nghề đáng phục. Giá mà ở Cell Game, đài truyền hình mướn ông này bình luận thì mọi chuyện chắc khác dữ lắm. Tưởng tượng tôi đã thấy phê rồi. Ôi trời ơi, Satan nó bị đánh bay khi bằng một cái búng tay của Cell. Vâng, tôi có lạ gì, nghĩ sao khủng bố cấp hành tinh, một chưởng là chúng sinh siêu thoát, mà nhân loại lại cử một thằng cha đi chặt mới gạch hả trời. Thi karate lên đẳng hả cha nội. Son Goku, tôi cần Son Goku. Và khi Goku đưa đậu cho Cell, không thể tin được, Son Goku đưa đậu cho Cell hồi sức. Đồ quỷ thần ơi, một sự thượng võ hiếm thấy mà tôi tưởng như đã chết từ lâu trên giang hồ. Liệu đây là hành động anh hùng hay anh khùng, chúng ta sẽ sớm biết thôi. Hãy cùng chào đón Son Gohan trẻ tuổi. Hay khi Son Gohan hạ được Cell, sức mạnh kinh hoàng, Gohan đã bùng nổ, Cell hoàn toàn bất lực, một cú Kame Yoko bằng một tay. Vâng, thưa quý vị, gia đình Son Goku chính là những người hùng vĩ đại nhất lịch sử. Alo, tôi cần một người cán võ sĩ Santa ra khỏi sàn đấu, để buổi trao thưởng được diễn ra và tường thuật trực tiếp ngay bây giờ luôn. Nếu là ổng thì chắc chắn là cả thế giới sẽ biết ai mới là người giải cứu trái đất, chứ không phải là Satan đầu xù. Cái biệt hiệu phát tài đâu chỉ để nói công việc của ổng, mà còn cho thấy khả năng phát hiện tài năng nữa. Đến kỳ đại hội mà đám Barbie Day gây rối, tôi còn yêu mến ông phát tài hơn. Nhìn cái cách ổng tay bắt mặt mừng thấy đám Son Goku cảm động gì đâu á. Sau bao nhiêu chục năm, ổng đã già hơn xưa nhiều, kinh qua bao kiếp nạn của trái đất, nhưng vẫn vui như đứa trẻ được cho quà khi gặp được thằng nhóc cao thủ năm nào, háo hức vì sắp được xem những màn long tranh hổ đấu đầy mãn nhãn. Từ khi biết đám Son Goku thì mọi chuyện với ông này có bất thường ông cũng thấy bình thường. Nghe Son Goku được cục quản lý xuất nhập hồn cho về nghỉ phép, ổng chỉ hơi giật mình, nhưng sau đó lấy lại bình tĩnh ngay và nói tỉnh bơ: à, cậu chết rồi cũng không sao. Với đám các cậu thì chuyện gì cũng có thể xảy ra hết. Kể cũng may là ban tổ chức giải không thấy ông này vui vẻ tay bắt mặt mừng với hội Son Goku, vì Son Goku giống như chim báo tang vậy á, tín hiệu nhận biết phá hoại. Lần thì hóa khỉ đập đá phá nhà, lần thì Piccolo phá sạch sàn đấu, lần thì Thiên Sinh Hăng nó đục cả một cái lỗ giải phóng mặt bằng cho âm phủ, tốn bao nhiêu là tiền, có lời được đồng nào đâu. Nghĩ mà mỗi lần ban tổ chức thấy Son Goku chắc cũng muốn đái ra quần, vì nghĩ mùa này lại lỗ tiền tổ chức. Ở kỳ đại hội cuối cùng của phần G, nhìn ông phát tài rất già rồi nhưng mà vẫn ở đó, vẫn trên sàn đấu ấy, như một nhân chứng sống của cả hành trình dài mà những người hùng đã đi qua. Ông như là một sợi chỉ lặng lẽ, âm thầm kết nối các thế hệ võ sĩ lại với nhau, từ lúc Son Goku còn nhỏ xíu cho đến lúc thế giới yên bình. Một cái kết cũng gọi là trọn vẹn của nhân vật tuy rất phụ nhưng giành được nhiều cảm tình này. Dù ông và Son Goku chỉ giao tiếp một đoạn rất ngắn, lâu quá không gặp, tôi nhớ cậu lắm đấy, nhưng vẫn thấy được cái tình cảm đáng quý của ông phát tài dành cho Son Goku. Chỉ một câu nói nhưng gói gọn biết bao nhiêu năm tháng, bao nhiêu mùa đại hội đã đi qua, bao nhiêu ký ức về những trận đấu nảy lửa, những tiếng reo hò, những lần ngã gục rồi đứng dậy. Khoảnh khắc ấy khiến tôi nhận ra không phải chỉ những cú đấm hay chưởng lực, hóa tóc vàng mới làm nên Bi Rồng, mà chính những người như ông phát tài, một trọng tài tận tụy, một người kể chuyện âm thầm cũng là một gia vị đáng nhớ, là chất keo gắn kết mọi kỷ niệm.